đèn vẫn là bên nhà nhà cây vải vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết sang và kính chúc người nghe sẽ gặp lành Tết sẽ được nhiều lòng vang Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang sang. Cây em nơi nơi có phố người người đi hái lộc. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân lòng phù về đây xung vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một đời mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết sang. Và kính chúc người nghe sẽ gặp lành Tết sẽ được nhiều lòng hơn Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang sang. Các phố người người đi hái lộc. Đêm xin đứng trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân lông phùng về đây xung vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một đời mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà cây mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Lễ mừng thọ của cụ Nguyễn Thị Ngọc chúc cụ cùng toàn thể đại gia đình sang năm mới mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Và xin đây, sau đây xin đây gửi tới bài hát. Thank you.
mỗi mùa xuân mãi con mừng tuổi mẹ, mùa xuân mãi con mừng tuổi mẹ. Xin thay mặt cho đại gia đình you
thanh cảm ơn các trẻ em câu lạc bộ khiêu vũ của thôn Bén Rộng đã gửi đến toàn thể tất cả quý vị với hai vũ điệu rất là tuyệt vời, rất là vui nhộn để chúc mừng ngày đại lễ mừng thượng thọ cho cụ Nguyễn Thị Ngọc tuổi 95. Vinh hạnh cho gia đình chúng tôi ở Thái Bình được em Hà báo tin mừng thọ cho cụ 95 tuổi. Hôm nay tất cả đại gia đình chúng tôi ở Thái Bình lên đây trước hết là chúc mừng cụ thượng thọ sống bách niên dài lão, và xin kính chúc tất cả các cụ, các ông, các bà tháng năm mới có một sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, an khang. Và nhân đây tôi cũng xin trân trọng giới thiệu đoàn Thái Bình chúng tôi lên đây có bà Dung là em gái của ông Phát là thông gia với cụ ở đây, và bà Lưu là em dâu của ông Phát thông gia với cụ đây, và ông Trúng, bà Trúng là cũng là em của ông Phát, và ông Măng là em của ông Phát, và con Na là toàn anh em con cháu của chúng tôi. Và tôi đến giới thiệu cuối cùng là tôi là con trai cả của mẹ lớn nhất và là chị cả của ông Phát. Đây là giới thiệu thành phần như vậy, nên là một lần nữa không biết nói gì hơn, chỉ biết kính chúc tất cả các quý vị đại biểu, các ông các bà, đại gia đình ra đây một sức khỏe dồi dào. Xin chân thành cảm ơn. Hello. Vâng, con xin giới thiệu, con là con gái của cụ, con gái lớn của cụ Nguyễn Thị Ngọc. Con xin có lời cảm ơn tới tất cả các cụ, các ông, các bà, đại gia đình của nhà chị con ở dưới Thái Bình đã bớt chút thời gian lên đây để chúc mừng cho mẹ của con. Thì con không biết nói gì hơn là con xin thay mặt cho tất cả các anh chị em chúng con trong gia đình xin cảm ơn các cụ, các ông, các bà và các bác, các cô ở dưới Thái Bình của chị dâu con đã về đây chúc mừng cho mẹ con. Con xin chân thành cảm ơn ạ. Oh.
mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi. Mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng thương. Rồi mùa xuân ấy tóc trắng mẹ bay như gió như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua thời gian. Ôi mẹ xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi. Mỗi mùa xuân sang ngày con xa mẹ càng gần. Rồi một chiều kia
gió như mây bay qua trần gian. Ôi mẹ của con, mẹ già như chuối chín cây, gió lay mẹ rụng con phải mồ côi, gió lay mẹ rụng con phải mồ côi. Người nào lo mỗi mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày con xa mẹ càng gần. Dù biết như thế con vẫn phải tin, con vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi mẹ. Già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày con xa mẹ càng gần. Dù biết như thế con vẫn phải tin, con vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi mẹ. Xuân mới con mừng tuổi mẹ. Món rồi chắc là phải dần. Lấy lại.
ba lần nữa không? Ba lần nữa không đủ to, cái này là chơi thôi. Chơi, chơi cái gì? Một, hai, ba, chơi. Vỗ tay. Một, hai, ba, chơi. Một, hai, ba, chơi. Trên khắp quê tôi, người da trung da bóng vô nam, dù đi đâu ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Mừng ngày Tết phố xá đông vui, người đi thăm đi viếng đi chơi, người lo đi mua sắm Tết, người dâng hương đi lễ chùa. Mừng ngày Tết ta chung cho nhau, một năm thêm sung túng an vui, người nông dân thêm lúa thóc, người thương gia mau phát tài. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Ngày Tết trên khắp quê tôi, ngàn hoa thơm quê sắc xinh tươi, đàn em thơ quê áo mới chạy tung tăng vui pháo hoa. Ngày Tết trên khắp quê tôi, người da trung da bóng vô nam,